Năm 1905, cậu bé 11 tuổi Frank Epperson đã bỏ quên một chiếc cốc chứa hỗn hợp soda và một chiếc que qua đêm. Hỗn hợp soda trong cốc bị đóng băng và vô tình trở thành que kem đầu tiên trên thế giới. Ngày nay, kem que đã trở thành một món ăn nhẹ đông lạnh được ưa chuộng bởi mọi lứa tuổi. Để sản xuất kem que cần hai nhóm nguyên liệu, nhóm dạng rắn và nhóm dạng lỏng. Nhóm dạng rắn gồm sữa bột, đường, chất ổn định, chất nhũ hóa. Nhóm dạng lỏng gồm sữa tươi, cream, sữa đặc, syrup. Đầu tiên, các loại nguyên liệu được phối trộn theo trình tự để đạt hiệu quả phối trộn cao nhất. Tiếp theo, hỗn hợp kem được gia nhiệt đến 73 đến 75 độ C và tiến hành đồng hóa. Mục đích nhằm ổn định hệ nhũ tương và giúp sản phẩm có độ đồng nhất cao. Để giảm mật độ vi sinh vật có trong sản phẩm, hỗn hợp kem tiếp tục được thanh trùng ở 83 đến 85 độ C trong 15 giây. Sau đó, hỗn hợp kem được chuyển vào bồn ủ chín ở 2 đến 5 độ C trong tối thiểu 4 giờ. Quá trình này dẫn đến một số biến đổi như protein bị hydrate hóa, kết tinh chất béo. Để có được cấu trúc xốp đặc trưng, hỗn hợp kem sẽ trải qua quá trình lạnh đông sơ bộ, sau đó được chuyển vào thiết bị dập que để định hình sản phẩm. Nhằm tăng độ cứng của que kem, tiến hành lạnh đông sâu trong cabin ở âm 38 đến âm 40 độ C. Cuối cùng tiến hành bao gói, đóng thùng và đưa đi bảo quản. Với ưu điểm giá thành rẻ và đa dạng hương vị, kem que đã trở thành thức ăn giải nhiệt không thể thiếu trong những ngày nắng nóng.